Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là đề xuất của các bạn đã gửi cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like và đăng ký kênh của Ni nha. Ni chúc bạn có một sản phẩm đẹp, chúc bạn luôn vui vẻ, mạnh khỏe và bình an nha. Hai chú cuốn này đều cùng một công thức giống nhau hết, chỉ kích thước khác nhau là do thay đổi sợi len. Đây là sợi len Ni sử dụng để móc chú cuốn nhỏ này. Sợi len này là có kích cỡ là 1 mm nha. Sản phẩm có chiều cao tính từ chân cho tới tai là 13 cm nha. Đây là sợi len Ni sử dụng để móc chú cuốn này. Len này là len nhung mèo có kích cỡ là 4 mm và Ni sử dụng kim 4.0 nha. Chiều cao của chú cuốn này tính cả tay luôn là 23 cm nha. Ở trong khi móc á, bạn sử dụng sợi len và màu len tùy thích của các bạn nha. Để kết hợp giữa phần đầu này và phần cơ thể này thì trong video Ni có hai cách kết hợp, là cách thứ nhất sử dụng 2 viên nam châm nha, cách thứ hai là sử dụng 2 hạt nút. Khi mà móc sợi len nhỏ hơn 3 mm á, để mà kết nối giữa đầu và phần cơ thể này, sử dụng hai cách này thì ổn nha. Còn nếu như mà móc một sợi len mà lớn hơn 3 mm á, ví dụ như chú cuốn này là sợi len 4 mm này, thì mà nam châm thì mình cũng không sử dụng được đâu, tại vì nó rất là yếu. Còn hạt nút á, thì Ni thấy đối với sợi len lớn này, nếu mà mình kết nối giữa đầu và phần cơ thể bằng hạt nút này thì nó hơi bị lỏng lẻo với phần đầu này nha. Cho nên là Ni nghĩ là nếu mà móc cái sợi len mà lớn hơn 3 mm nên thâu thẳng trực tiếp đầu vào phần cơ thể luôn nha, chứ còn sử dụng hạt nút giống như Ni ở trong video nè thì cái phần đầu này nó hơi lỏng lẻo nè nha. Phần đầu mình xoay được nhưng mà nó hơi lỏng lẻo phần đầu đối với sợi len lớn nha. Với lại đối với sợi len lớn hơn 3 mm này, ví dụ sợi len này thì Ni thấy mà móc cái mẫu mà đứng như vậy nè thì cái chân nó hơi bị yếu nè, muốn nó cứng cáp hơn á, luồn một sợi dây kẽm vòng từ chân này qua chân này để cho cái chân nó cứng hơn nè. Ở chân sau cũng vậy nè, luồn sợi dây kẽm từ chân này qua chân này để cho cái chân nó cứng hơn. Còn đối với mà một sợi len nhỏ thì không cần luồn đâu, tại vì nó khá cứng rồi. Lại khi mà liên kết giữa đầu này và phần cơ thể bằng nam châm á, thì nó cũng dễ rớt nha. Nếu mà mình cử động mạnh là nó sẽ rớt nha. Còn nếu như mà sử dụng mà kết hợp bằng hạt nút á, thì là nó rất chắc chắn và nó không có bị rớt được nha. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Bắt đầu là móc 1 móc xích, mũi móc đơn thứ nhất, hai, 3, 4, 5, 6. Đây đã móc xong 6 mũi móc đơn. Mình sẽ rút cái sợi dây ngắn này để khép kín vòng tròn nha. Kết thúc hàng 1, móc 1 mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu của hàng. Để mũi móc chược nhỏ kéo căng sợi len nha. Xong hàng 1. Hàng 2, để bắt đầu hàng mới, móc 1 móc xích nhỏ. Mũi móc đầu là đâm kim vào cái chân móc mới vừa móc mũi móc chược nha. Móc 1 mũi móc đơn. Ni sẽ sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng. Đâm kim vào cái chân móc mới móc mũi móc chược này, móc 1 mũi móc đơn, mũi móc bên cạnh 1 mũi móc tăng. Mũi móc tăng là móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc nha. Mình có 1 móc đơn này, 1 móc tăng này, cái cụm 1 đơn này, 1 tăng này được lặp lại 3 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa nha. Lặp lại lần 2, 1 móc đơn này,
1 móc tăng, lặp lại lần 3, 1 móc đơn, 1 móc tăng. Kết thúc hàng, móc một mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu của hàng. Kết thúc mỗi hàng đều móc một mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu nha. Kéo căng sợi len để mũi móc chược nhỏ nha. Xong hàng 2. Hàng 3, để bắt đầu hàng mới móc một móc xích nhỏ. Bắt đầu mỗi hàng đều móc một móc xích nhỏ. Mũi móc đầu là luôn luôn đâm kim vào cái chân móc mà mới móc mũi móc chược nha. Hàng 3 này có cụm một đơn, một tăng, một đơn, lặp lại 3 lần. 1 móc đơn, 1 móc tăng, 3 1 móc đơn. Mình có một cụm này, một đơn, một tăng, một đơn, lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Lặp lại lần 2, một đơn, một tăng, một đơn, lặp lại lần 3, một đơn, một tăng, một đơn. Kết thúc hàng, luôn móc một mũi móc chược nhỏ vào mũi móc đầu. Xong hàng 3. Hàng 4, bắt đầu hàng mới móc một móc xích nhỏ. Bắt đầu hàng 4 có 5 móc đơn màu vàng. Mũi móc đầu là đâm kim vào đúng cái chân móc mới móc mũi móc chược nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo mình có 2 mũi móc đơn len màu đen. Một, 2. Tiếp theo có 5 móc đơn len màu vàng. Một, 2, 3, 4, 5. Kết thúc hàng. Hàng 5. Bắt đầu hàng 5 có một móc đơn. Tiếp theo một móc tăng. Tiếp theo có 2 móc đơn. Một móc tăng. Tiếp theo mình sẽ có 2 móc đơn len màu đen nha. Một móc tăng len màu vàng. 2 móc đơn. Một móc tăng. Một móc đơn. Kết thúc. Xong hàng 5. Hàng 6. Bắt đầu có 7 móc đơn màu vàng.
2 móc đơn màu đen, 7 móc đơn màu vàng, kết thúc hàng. Hàng 7 bắt đầu có 3 móc đơn màu vàng, 1 móc tăng, 3 móc đơn màu vàng, 1 móc tăng màu đen, 1 móc đơn màu đen, 2 móc đơn màu vàng, 1 móc tăng màu vàng. Tiếp theo có 3 móc đơn, 1 móc tăng, kết thúc. Xong hàng 7. Hàng 8 bắt đầu có 6 móc đơn màu vàng, 7 móc đơn màu đen, 7 móc đơn màu vàng, kết thúc hàng. Xong hàng 8. Hàng 9 bắt đầu có 5 móc đơn màu vàng, 2 móc đơn màu đen, 6 móc tăng màu đen, 1 2 3 4 5 6. 2 móc đơn màu đen, 5 móc đơn màu vàng, kết thúc. Hàng 10 bắt đầu có 5 móc đơn màu vàng, 1 móc đơn màu đen,
một móc tăng, 12 móc đơn màu đen, một móc tăng màu đen, một móc đơn màu đen, tiếp theo 5 móc đơn màu vàng, kết xong hàng 10. Hàng 11 bắt đầu có 6 móc đơn màu vàng, ba móc đơn màu đen, một móc tăng, ở cái mũi móc tăng này, ở cái mũi móc tăng này mình sẽ đánh dấu bằng một sợi len nha. Tiếp theo một móc đơn, tiếp theo có cụm một đơn một tăng một đơn lặp lại 2 lần, một đơn này, một móc tăng, một móc đơn và lặp lại một lần nữa, một móc đơn, một móc tăng, một móc đơn, tiếp theo có một móc đơn, tiếp theo có một móc tăng, mình sẽ đánh dấu bằng sợi len nha. Một móc tăng này, lát nữa hai cái điểm này mà đánh dấu hai sợi len này, mình sẽ gắn hai con mắt vô đây nha. Tiếp theo có 3 móc đơn, sáu móc đơn màu vàng, kết thúc. Các hàng tiếp theo bạn móc theo công thức đi để trên màn hình nha. Hàng số 15 này, bắt đầu hàng số 15 là mình sẽ có 3 mũi móc đơn màu đen, cho nên là bây giờ Ni sẽ gỡ cái mũi móc trượt của hàng số 14 ra nha, và thay lại mũi móc trượt của hàng 14 bằng len màu đen. Ni sẽ đổi màu len ở cái mũi móc cuối cùng của hàng 14 nha. Đây là mũi móc cuối của hàng 14 này, và móc một mũi móc trượt. Đây là mũi móc trượt của hàng 14 nha, và bây giờ sẽ móc hàng 15. Bắt đầu hàng 15 có 3 móc đơn màu đen, ba móc đơn màu vàng. Bạn móc theo công thức trên màn hình nha. Khi móc xong hàng 15 á, cắt sợi len màu vàng nha. Sợi len màu vàng này mình cắt ở hàng 15 á, không sử dụng màu vàng nữa nha.
Cái sợi len 4mm này nè thì Ni sử dụng mắc 20mm nha. Đối với cái sợi len nhỏ 1mm nè thì mắc và mũi Ni sử dụng là 8mm nha. Cái mũi này sẽ được gắn ở giữa hàng số 2 và số 3 nha. Để cho con mắt với cái mũi này nó an toàn hơn thì mình sẽ đốt cái chân nhựa đi nha. Để liên kết phần đầu nè và phần cơ thể. Đối với cái sợi len nhỏ này nè thì Ni liên kết bằng nam châm nha. Thì Ni sử dụng 2 viên nam châm nè. Nam châm này Ni mua ở trên Shopee nha. Nam châm này có kích cỡ là 2cm nha. Và bề dày của nó là 2mm nha. Một viên nam châm là đặt ở phía sau đầu nè. Còn một viên nam châm là đặt ở ngay phần cơ thể nè. Với chú cún nhỏ này thì Ni đặt cái nam châm nhỏ hơn nè. Thì một viên nam châm mình đặt ở phần cơ thể và một viên mình đặt ở đây nha. Thì kết nối lại bằng nam châm nha. Ni thấy là nếu mà sử dụng đầu nè và cơ thể nè được liên kết bằng nam châm á thì nó rất là dễ rơi nha. Còn cách thứ hai á, là sử dụng 2 hạt nút. Thì ở đây Ni sử dụng hạt nút là 2,5cm nha. Và một đoạn dây kẹp dài khoảng 20cm nha. Cái dây kẹp của Ni nó hơi mỏng á, cho nên là Ni gấp đôi lại nè. Thì nói chung là chiều dài của dây kẹp mình sử dụng là khoảng 20cm nha. Đối với chú cún này thì Ni sử dụng kết nối bằng hạt nút nha. Hoặc là nếu như bạn không muốn sử dụng nam châm hoặc là hạt nút á, thì bạn có thể khâu thẳng trực tiếp đầu và vào phần cơ thể bằng len luôn nha. Mình khâu trực tiếp luôn nha. Đối với sợi len lớn á, thì Ni nghĩ là nên khâu trực tiếp nha. Tại vì Ni thấy sợi len lớn mà sử dụng nam châm hoặc là hạt nút á, thì nó không có giữ được. Nó rất là lỏng lẻo nha. Một là nam châm này, hai là hạt nút này, mình đều đặt ở giữa hàng 13 và 14 nha. Đặt ở dưới đây nha, hàng 13 và 14. Đối với viên nam châm nè thì sử dụng keo nha, sử dụng keo và mình dán cái keo này nè vào mặt trong này, ở giữa hàng 13 và 14 nha. Mình dán ở trong đây. Sử dụng keo để dán nha. Còn hạt nút này mình cũng đặt ở giữa hàng 13 và 14. Sau đó để yên cái sợi kẽm ở đây nha, để lát nữa mình sẽ sử dụng tiếp. Rồi sau đó mình nhồi kín bông vào phần đầu này. Mà khi nhồi bông á là nhớ là không để cột bông giữa hạt nút và cái mặt len này nè, là không để cột bông ở giữa đây nha. Hàng 18. Bắt đầu có 8 móc đơn. Tiếp theo có cụm một đơn một giảm, một đơn lặp lại 4 lần. Mình có cụm nè, một móc đơn, một móc giảm nè. Khi móc mũi móc giảm kéo căng sợi len nha. Và tiếp theo là một móc đơn. Mình có một cụm, một đơn nè, một giảm nè, một đơn nè, lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa nha. Lặp lại lần 2, lặp lại lần 3, lặp lại lần 4. Tiếp theo có 8 móc đơn. Kết thúc.
9 có 28 móc đơn. Hàng 20 có cụm 5 đơn, 1 giảm lặp lại 4 lần. 1 2 3 4 5 và 1 móc giảm. Mình có một cụm nè, 5 móc đơn và 1 móc giảm được lặp lại 4 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa nha. Hàng 21 có một cụm 2 móc đơn, 1 móc giảm lặp lại 6 lần. 1 2 và 1 móc giảm. Mình có một cụm này, 2 móc đơn và 1 móc giảm này được lặp lại 6 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Hàng 22 có cụm 1 đơn 1 giảm lặp lại 6 lần. 1 đơn nè, 1 móc giảm. Mình có cụm 1 móc đơn 1 móc giảm này được lặp lại 6 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Cuối hàng 22 Ni không móc mũi trượt. Ở cuối hàng 22 nha, Ni sẽ sử dụng kim. Mũi móc đầu. Cạnh sau mũi móc cuối. Để sẽ lên ở đây nha, lát nữa mình sẽ sử dụng tiếp.
Bây giờ mình làm cái miệng này nha. Thì cái sợi len này để là khâu cái miệng này. Sợi len này sẽ nhỏ hơn sợi len móc cơ thể nha. Ở đây là Ni sử dụng sợi len 3 mi giữa hàng 8 và hàng 9. Hàng 8 và hàng 9 này, cái len màu vàng này, 1 2 2 mũi này. Cái len màu vàng này, 1 2 2 mũi móc. Giữa hàng 1 và hàng 2 nha. Hàng số 1 này, hàng 2 này, giữa hàng 1 và hàng 2. Cái chỗ này đọc đại ở đâu cũng được nha. Đâm đại tới chỗ nào cũng được nha. Cái chỗ này nếu mà bạn muốn chắc thì dán keo thôi nha. Bây giờ móc hai cái tay nha. Đầu tiên thì mình sẽ móc cái tay phía trong này. Hàng thứ nhất bắt đầu có 3 mũi móc xích. 1 2 3. Mũi móc đầu tiên đâm kim vào móc xích 2. Móc xích 1 bỏ qua nè. Đâm kim vào móc xích 2. Móc 1 mũi móc đơn. Móc xích bên cạnh, mũi móc đơn thứ hai. Mình có 2 mũi móc đơn, xong hàng 1. Hàng 2 để bắt đầu hàng mới, móc 1 móc xích nhỏ. Quay đầu lại. Hàng 2 có 2 mũi móc đơn. Mũi móc đầu là đâm kim vào cái chân móc mà mới móc mũi móc xích nha. 1 2, xong hàng 2. Hàng 3 để bắt đầu hàng mới, móc 1 móc xích nhỏ, quay đầu lại. Hàng 3 có 2 mũi móc tăng. Xong hàng 3, hàng 4. Hàng 4 có cụm 1 đơn 1 tăng lặp lại 2 lần. 1 đơn, 1 tăng và lặp lại lần nữa. 1 đơn, 1 tăng. Xong hàng 4, hàng 5 có 6 mũi móc tăng. Tiếp theo bạn móc theo công thức đi để trên màn hình nha.
Hàng 8 bắt đầu có 5 mũi móc đơn. Tiếp theo 5 mũi móc nửa kép. Hàng 9 bắt đầu có 5 móc nửa kép. Năm móc đơn. Cắt một sợi len dài nha. Cái tay phía ngoài màu đen này là không cắt len nha, mình không cắt len nha. Ngay cái chỗ phân định của cái tay này móc 2 hoặc là 3 mũi móc nửa kép cùng một chỗ nha, để cho cái chỗ này nó nhọn này. Ngay cái đầu nhọn này nè, móc 2 hoặc là 3 mũi móc nửa kép cùng một chỗ nha, để cho cái chỗ này nó nhọn này. Cắt một sợi len dài luôn. Cái tay này được gắn ở hàng 17, 18, 19 nha. Vẽ cong cong cái tay lại này. Vẽ cong cong cái tay lại nha. Tay số 2. Hai cái tay này cách nhau 5 mũi móc nha.
13, 14, hàng 13, 14 nha. Cái chân các bạn móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Ở hàng 4, hàng 5 nè, có rất là nhiều mũi móc giảm, thì khi mà móc mũi móc giảm á, nhớ kéo căng sợi len nha. Ở hàng số 6 nè, bắt đầu hàng 6 có 3 mũi móc đơn. Tiếp theo là có một mũi móc giảm 3, nghĩa là 3 mũi móc này, 1 2 3. 3 mũi móc này mình sẽ móc chụp lại còn một nha. Khi móc mũi móc giảm nhớ kéo căng sợi len nha. 1 2 3. Tiếp theo là có 3 mũi móc đơn. Kết thúc hàng.
Tiếp theo bạn móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Chân số 1, chân số 2, hàng 1 bắt đầu có 19 mũi móc xích. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Mũi móc đầu đâm kim vào móc xích 3. Bỏ qua 2 móc xích nè, 1, 2, bỏ qua 2 móc xích, đâm kim vào móc xích 3. Móc 1 mũi móc nửa kép. Đây là mũi móc đầu của hàng 1 nha. Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi len khác màu nha. Tiếp theo mình cũng có một mũi móc xích. Bắt đầu là mình có 6 mũi móc xích. 2 nè, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo có 10 mũi móc đơn. 1, tiếp theo ở cái móc xích này móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc nha. 1, 2, 3. Ở các cạnh đối diện này bây giờ sẽ móc vào các cạnh đối diện này nha. 1, 11 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tiếp theo có 4 mũi móc nửa kép. 1, 2, 3, 4. Tiếp theo ở cái cạnh cuối cùng này móc 1 mũi móc nửa kép tăng, là móc 2 mũi móc nửa kép cùng một chân móc nha. 1 nè, 2. Kết thúc hàng móc 1 mũi móc trượt nhỏ vào mũi móc đầu. Kéo căng sợi len để mũi móc trượt nhỏ nha.
Xong hàng 1. Hàng 2, để bắt đầu hàng mới, móc 1, móc xích nhỏ xíu. Mũi móc đầu là đâm kim vào cái chân móc. Mới vừa móc mũi móc trượt nha. Bắt đầu hàng số 2 có 3 mũi móc tăng. 1 nè. 2. 3. Tiếp theo có 7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. 6 mũi móc trượt. 1. Khi móc mũi móc trượt ở đây nè, móc lỏng cái tay thôi nha. Để cái mũi móc nó, để cái sợi len nó lỏng tay thôi nha. 2 3 4 5 6. 3 mũi móc tăng. 1 2 3. 6 mũi móc trượt tiếp theo. Móc lỏng tay cái mũi móc trượt nha. 1 2 3 4 5 6. 8 mũi móc đơn. 3 mũi móc tăng. 1 2 3. Kết hàng. Xong hàng 2. Hàng 3. Bắt đầu hàng có cụm một đơn, một tăng lặp lại 3 lần. 1 móc đơn nè. 1 móc tăng. Ở đây mình có cụm này, 1 móc đơn và 1 móc tăng được lặp lại 3 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa nha. Tiếp theo có 5 móc đơn. Tiếp theo bạn cứ móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Hàng 4. Hàng số 4 thì bắt đầu gắn 4 cái chân vào nha. Bắt đầu mình sẽ gắn cái chân này nha. Đây là chân 1 nè. Mình gọi là chân 1 nha. Chân 2 nè. Chân 3, chân 4. Đầu tiên sẽ gắn cái chân này nha. Bắt đầu hàng 4 có 3 móc đơn. Gắn cái chân số 1 vào.
chân trước một nè. Mình sẽ móc 4 mũi móc đơn màu vàng ở đây nha, 4 mũi móc đơn màu vàng nè. Một, hai, ba, bốn. Tiếp theo có 9 móc đơn. Hai móc trượt. 6 mũi móc tiếp theo mình sẽ gắn cái chân số 2 vào. Đây là chân phía sau một nha. Bây giờ móc 6 mũi móc đơn màu vàng ở đây. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Tiếp theo móc 3 mũi móc. 1, 2, 3. 6 mũi móc tiếp theo mình cũng gắn cái chân sau số 2 này vào nha. Móc 6 mũi móc màu vàng. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Tiếp theo có 2 mũi móc trượt ở phân bục này. 1, 2, 9 mũi móc đơn. 4 mũi móc tiếp theo sẽ gắn cái chân phía trước này vào nha. Móc 4 mũi móc đơn màu vàng. Một,
2, 3, 4. Tiếp theo có 3 mũi móc đơn ở ngực. Kết thúc hàng. Hàng 5. Bắt đầu có 3 móc đơn màu vàng. Tiếp theo mình sẽ móc lên một đêm nha. Bây giờ mình sẽ móc một cụm, một đơn, một tăng, một đơn lặp lại 2 lần ở đây nha. Một móc đơn nè. Một móc tăng. Một móc đơn. Và lặp lại một lần nữa. Tiếp theo có 11 móc đơn ở phần bụng nha. Kéo căng sợi len mũi móc này nha. Bây giờ móc 10 mũi móc đơn ở đây. Kéo căng sợi len. Tiếp theo có 3 mũi móc đơn ở phần đuôi này. Kéo căng sợi len mũi móc này nha. 1, 2, 3. 10 mũi móc đơn móc ở đây. Kéo căng sợi len ở đây nha. Tiếp theo có 11 mũi móc đơn ở phần bụng này. Kéo căng sợi len ở đây. Ở trên cái chân này bây giờ móc cụm một đơn, một tăng, một đơn lặp lại 2 lần ở đây nha. Kéo căng sợi len mũi móc này. Một móc đơn. Một móc tăng. Một móc đơn và lặp lại một lần nữa. Tiếp theo có 3 mũi móc đơn màu vàng ở phần ngực này nha. Kéo căng sợi len mũi móc này nha. Kết thúc. Các hàng tiếp theo thì bạn móc theo công thức trên màn hình nha.
Ni đã móc xong hàng số 12. Hàng 12 các bạn móc theo công thức á. Xong rồi tới đây nha. Tới đây mình vẫn còn 6 mũi móc nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mình vẫn còn 6 mũi móc và không móc 6 mũi móc này nha. Móc tới đây rồi dừng lại nha. Bây giờ móc lên 5 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5. Đây là mũi móc đầu tiên của hàng 12 này nha. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bỏ qua 9 mũi móc nè. Đâm kim vào mũi móc thứ 10 nha. Đây là mũi móc thứ 10 nha. Mình bỏ qua 9 mũi móc này. Ở đây là mình móc 5 mũi móc xích rồi đúng không? Móc một mũi móc trượt vào cái mũi móc mà mình đánh dấu nha. Đây là mũi móc thứ 10 này, bỏ qua 9 mũi móc này nha. Móc một mũi móc trượt đây. Bây giờ móc hàng 13 nha. Để bắt đầu hàng 13 móc một móc xích. Từ bắt đầu hàng 13 là tính ở đây là mũi móc đầu của hàng nha. Đây là mũi móc đầu của hàng nha. Bắt đầu này có 5 mũi móc đơn. Mũi móc đầu tiên là đâm kim vào cái mũi móc mà mình móc mũi móc trượt nha. 1 này, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo là có một mũi móc giảm. Tiếp theo là 8 mũi móc đơn. Tiếp theo là có một mũi móc giảm. Tiếp theo là có 5 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo móc 5 mũi móc đơn ở trên 5 mũi móc xích này nha. 1, 2, 3, 4, 5. Kết thúc hàng móc một mũi móc trượt vào mũi móc đầu. Xong hàng 13. Kết thúc hàng 22 Ni không móc mũi kết hàng ở đây nha. Ni sẽ sử dụng kim. Mũi móc đầu này, cạnh sau mũi cuối. Bây giờ móc cái phần cổ này nha. Bắt đầu á thì mình sẽ móc ở đây nha. Cái mũi móc đầu tiên á, mũi móc đầu tiên của cái phần cổ này nè là móc ở đây nha. Là cái mũi móc đầu của hàng số 12 nằm ở đây nè. Từ đây nè tới đây nè là 9 mũi móc. Cái góc này 2 mũi móc. Từ đây tới đây 5 mũi móc. Góc này 2 mũi móc. Từ đây tới đây 6 mũi móc. Tổng cộng là có 24 mũi móc nha. Mũi móc đầu tiên là nằm ở đây nha.
Đầu tiên là lên một móc xích nè. Từ đây nè tới đây nè, 9 mũi móc. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Cái góc này nè, 2 mũi móc. 1 2. Từ đây đến đây 5 mũi móc. 1 2 3 4 5. Cái góc này nè, 2 mũi móc. 1 2. Từ đây đến đây 6 mũi móc. 1 2 3 4 5 6. Kết hàng móc một mũi móc trượt vào mũi móc đầu. Xong hàng 1. Hàng 2 đến hàng 5 mỗi hàng có 24 mũi móc đơn nha. Cuối hàng 5 Ni không móc mũi trượt kết hàng ở đây nha. Ni cũng sẽ sử dụng kim nha. Tại Ni sử dụng kim nguyên rồi á. Cắt một sợi dây dài để lát nữa mình còn khâu cái phần đầu nữa nha. Mình cũng mũi đầu tiên của hàng này, mũi móc đầu tiên của hàng này và cạnh sau mũi cuối cùng của hàng, và để ở đây lát nữa khâu cái đầu nha. Gắn ở hàng 7, 8, 9 nha. Cái phần cổ này nè, mình cần có một mảnh len này đã đẩy lên phần cổ. Ni đã móc xong 3 hàng rồi nha, giờ tới hàng thứ tư. Hàng 4, bắt đầu hàng mới, móc 1, móc xích và lật mặt lại. Hàng 4 này mình chỉ móc vào cạnh phía sau thôi nha. Một mũi móc này là nó sẽ có hai cạnh, cạnh trước và cạnh sau. Hàng số 4 này thì mình chỉ móc vào các cạnh phía sau nha. Nhớ là lật mặt lại nha. Móc mặt bên trái này có một cụm 10 móc đơn và một móc giảm lặp lại 2 lần, chỉ móc vào cạnh phía sau nha.
Cuối hàng Ni không móc mũi móc chược cuối hàng nha, Ni sẽ sử dụng kim. Khi mà móc các cạnh phía sau thì ở đây vẫn còn các cạnh phía trước nè. Bây giờ mình sẽ sử dụng các cạnh phía trước này nha, để may vào phần cổ nè. May được một nửa rồi dừng lại nha, sau đó mình sẽ gắn cái phần đầu vào. Để kết nối giữa đầu này và phần cơ thể thì mình có hai cách để kết nối. Thứ nhất là sử dụng nam châm. Thì một viên nam châm mình đã đặt ở dưới phần này và một viên nam châm là đặt ở dưới phần cổ nè. Sử dụng keo và dán cái nam châm dưới đây nha. Thì khi mà dán nam châm mới nhớ kiểm tra cái lực hút của hai cái viên nam châm nha. Mình sẽ dán hai cái lực hút với nhau nha. Cái thứ hai là sử dụng hạt nút, thì hạt nút thứ hai này cũng đặt ở dưới đây nha. Còn nếu như mà bạn không sử dụng nam châm hoặc là nút á, thì bạn may thẳng nè, cái đầu này nè, đặt lên trên đây và may thẳng cái phần đầu và phần cổ lên đây luôn nha. May thẳng trực tiếp thì không cần làm cái miếng này đâu nha. Mình không làm miếng này đâu, mà mình đặt cái đầu thẳng trực tiếp lên cái cổ này và may luôn. Siết chặt thì chặt là cái đầu này với hạt nút này, mình siết chặt với nhau nha. Nên nghĩ là cái sợi len lớn thì mình nên may trực tiếp vào cái đầu vào thân luôn, chứ mình không sử dụng hạt nút hoặc nam châm đâu, tại vì nó rất là yếu. Và may kín hết cái phần này luôn nha.